chào các bạn, mình là Nhật Minh đây. Như các bạn đã thấy ở tên của video, hôm nay mình sẽ đề cập đến một vấn đề nhạy cảm và ngày càng phổ biến với con người của thế hệ mới. Đó chính là căn bệnh trầm cảm. Tuy vậy, mình sẽ không đi sâu vào những cảm nhận cá nhân hay là những lý do vì sao mà mình đã mắc phải căn bệnh này. Mà hôm nay, mình quyết định sẽ giữ cho thời gian mà chúng ta dành cho nhau thật lắng đọng và nhẹ nhàng. Mình tôn trọng năng lượng của các bạn và năng lượng của bản thân mình. Vì thế, hãy kiên nhẫn ngồi cùng mình một lúc nhé. Ý tưởng độc bộc bạch được chia sẻ để giúp đỡ những người cùng hoàn cảnh tâm lý với mình là một ý tưởng mà mình đã thai nghén từ rất lâu rồi. Nhưng đến tận hôm nay mình mới có đủ dũng khí, đủ thời gian và đủ năng lực để làm nó. Vậy thì sau 2 ngày làm video này thì cuối cùng mình cũng đã tổng hợp được những bài học chính mà mình nhận được khi đã đi đến cuối con đường hầm. Nó hoàn toàn không phải tất cả các bài học mà bạn có thể rút ra, mà bạn có thể rút ra được những bài học khác hoặc là nhiều hơn những gì mình có thể chia sẻ. Vì vậy đừng ngần ngại mà chia sẻ với mình trong phần comment nhé. Mình hứa sẽ đọc hết và mình chắc chắn sẽ đọc hết. Vậy thì hãy bắt đầu thôi. Bài học đầu tiên mà mình rút ra được thì đây là bài học mà bạn đã nghe rất nhiều rồi, kể cả ở trên mạng hoặc là ở những cái gọi là social media mọi người nói rất nhiều, nhưng mình vẫn phải nhấn mạnh là bài học đó chính là yêu bản thân vì đã cố gắng. Thực sự ấy, cái phần mà yêu bản thân là một cái phần gọi là rất khó để làm, thật sự luôn. Tại vì cá nhân mình nhá, thì mình thường yêu người khác rất dễ, nhưng mà yêu bản thân thì cực khó, bởi vì mình hay săm soi ra nhiều lỗi của bản thân mình ấy. Nhưng mà khi mà đã nhắc đến vấn đề những căn bệnh tâm lý thì việc yêu bản thân là một bài học khó mà chúng ta thật sự cần phải tốt nghiệp. Luôn luôn dặn đi dặn lại bản thân mình rằng dù có đau đớn, dù có tủi nhục đến mấy, đến cỡ nào đi chăng nữa, thì mình cũng vẫn luôn tự hào về con người chiến binh ở trong mình. Và mình thực sự tự hào về cô ấy, bởi vì nếu không có cô ấy thì mình đã không còn ở đây bây giờ. Có nhiều lúc như thể kiểu cả thế giới đều chống lại mình, hoặc là quay lưng thờ ơ, hoặc là bàn tán dò xét lời ra tiếng vào ấy. Có những cái lúc mà giọng nói trong đầu, bạn có để ý thấy những cái giọng nói đấy rất to và rất là ác không? Át đi lý trí và những cái năng lượng tích cực của bản thân mình ấy. Từng giây từng phút lúc nào cũng có một cái khối kết tủa màu đen đóng cục ở trong đầu mình, mà nó nặng cực, nó nặng trịch luôn, và rồi nó lan xuống các bộ phận khác của cơ thể y như là một tế bào ung thư, hủy diệt tất cả những gì tươi sáng, tất cả những gì đẹp đẽ mà mình đã xây dựng, mà mình đã cảm nhận, mà mình đã tích tụ được bấy lâu nay. Và con người của mình lúc đó đã mắc một sai lầm rất là nghiêm trọng, nó rất là trầm trọng. Mình chính xác là đã để mặc cho mọi thứ, để mặc kệ mọi thứ, để mặc cho những cái năng lượng xấu, những cái năng lượng tiêu cực nó tác động đến mình cho đến khi đã quá muộn. Bạn tưởng tượng giống như là kiểu bạn nuôi một con rắn con ấy. Kiểu ban đầu thấy nó rất là cute đáng yêu thôi, nhưng mà về sau nó lớn lên và từ lúc nào không biết nó đã có ý định nó nuốt chửng bạn rồi. Và đến lúc bạn nhận ra thì bạn đã không còn đó nữa rồi. Đó là sự việc mà đã xảy đến với mình. Nghĩa là mình đã để mặc cho mọi thứ vượt quá tầm kiểm soát, và đến khi vượt quá rồi thì mình mới bắt đầu nhận ra là ui, việc này thực sự nghiêm trọng và mình đã bị cuốn trôi đi rồi. Thế nhưng mặc dù đã rất là xấu hổ, lúc nào cũng dằn vặt và đau đớn, thì mình cũng vẫn chắc nịch một điều. Đấy là mình rất tự hào vì bản thân đã vượt qua được những ám ảnh quá khứ đó để có thể sống tiếp đến bây giờ. Mà vượt qua ở đây không có nghĩa là đa lãng quên đâu, mà là sống cùng với chúng, là chấp nhận chúng như một phần thiết yếu của cuộc đời ấy. Bởi vì mình quan niệm rằng đời là vô thường, mọi thứ đến rồi đi, và điều gì phải đến ắt sẽ đến vào lúc này hay lúc khác thôi. Và mình vẫn nhớ một câu nói mà một người chị đã từng nói với mình, đó chính là em đang phải học một bài học mà mọi người sinh ra ai cũng sẽ phải học một lần trong đời, chỉ khác là em học nó sớm hơn họ mà thôi. Đó là khi mà mình chia sẻ về... mình không chia sẻ mà là chị ấy biết là mình đang phải trải qua một vấn đề rất là kinh khủng. Và bài học thứ hai mà mình đã rút ra được đó chính là cảm nhận và biết ơn những điều tốt lành nhỏ bé. Thì cái lòng biết ơn thì mình cũng đã luyện được từ lâu rồi, nhưng mà trong cái giai đoạn khủng hoảng đấy thì kiểu tạm thời mình đã không thể làm được nó. Nghĩa là lúc nào mình cũng canh cánh ở trong đầu là mình phải học cách biết ơn. Nhưng mà mình cảm thấy như là
Nhưng như là những cái điều biết ơn nhỏ bé đấy nó quá là ít ỏi, nó quá là mỏng manh dễ vỡ so với những cái tổn thương mà mình đang chịu đựng ở bên trong. Thì đó là điều mà mình dường như không thể làm được khi ở trong cái giai đoạn nặng nhất. Đó là hồi lớp 12, và vì một số lý do nào đó mình sẽ không kể ở đây. Nhưng mà mình cá một vài bạn đang xem video này cũng đã biết rồi. Đợt đó mình rất là sợ hãi và lo âu, bởi vì đúng cái giai đoạn lớp 12 đấy là cái giai đoạn thi cử gấp rút, mà một tâm lý vững vàng là điều kiện cần có để mà có một bài thi đại học tốt, đúng không? Thì mình đã rất là sợ đến nỗi mà chỉ cần nhìn thấy cái bàn học với một đống giấy vở ở bên trên cũng khiến mình sợ đến mức khó thở, và mình phải đi nhìn chỗ khác ấy. Và mình không thể nhìn đến cái bàn học và mình không thể nghĩ đến nó được nữa, bởi vì chỉ cần một ý nghĩ rằng mình đang không học bài, mình đang chơi và mình đang không học, mình đang không làm toán, mình phải học ngay bây giờ, cũng gây nên những cái cơn lo âu cực kỳ tệ đối với mình. Hồi đó mình stress kinh khủng khiếp, và các bạn đã biết trầm cảm tệ đến thế nào rồi. Rối loạn lo âu thì khiến người mắc phải căn bệnh ấy cũng chỉ muốn ngất lịm đi, mà cũng chỉ muốn tắt nguồn đi để đỡ phải lo lắng nữa thôi. Và khi mà cả hai căn bệnh này xảy đến cùng một lúc thì mình không thể tả nổi cái nỗi kinh hoàng được nữa. Thật sự luôn, không thể tả được luôn ý. Bạn à, mình đang nói bạn đấy. Nếu bạn đang xem video này và cũng hoặc là đang vật lộn với hai căn bệnh này giống như mình, thì xin phép cho mình được ôm bạn một cái thật là chặt. Bởi vì từ sâu trong đáy lòng của mình rất là thương bạn. Mình thương bạn rất nhiều luôn. Mình nghĩ đây là một bài học mà số phận đã gửi đến cho mình và bạn. Và vì vậy dù có khó khăn đến mức nào, dù có cảm thấy như bản thân mình sắp gục ngã đến nơi, thì xin bạn hãy cứ để cho bản thân mình được ngã. Mình nói thật đấy, hãy thả lỏng ra, cho phép bản thân bạn được rơi tự do. Hãy cho bản thân bạn được kiệt quệ và được khóc, cảm nhận sự đau thắt ở trong lòng mình. Bởi vì một khi bạn đã khóc, một khi bạn đã cảm nhận đến tận cùng của nỗi đau này, thì mình cũng sẽ ở đó. Mình cũng sẽ ở bên cạnh bạn, như là chúng mình đang ở bên cạnh nhau lúc này. Và chúng mình hãy cùng học cách bước đi lại từ đầu nhé. Mình có cảm giác như là mặc dù mình đã lớn tuổi rồi, nghĩa là lúc đó mình đã 15 tuổi, nhưng mà cái tâm trí, cái tâm lý của mình nó lại mềm yếu, nó yếu ớt như một đứa trẻ. Và mình cũng đã tự tập bước đi bằng đôi chân mình. Và may mắn thay bây giờ mình có thể ở đây cùng với bạn để nói với bạn những điều này. Và đó, sau khi thi đại học thì mình bắt đầu nhìn thấy những cái nguồn ánh sáng. Khi mà bản thân mình đang bước từng bước một về phía cuối của con đường hầm. Nó nhỏ thôi, ánh sáng đấy rất là nhỏ, nhưng đó là ánh sáng của sự sống và hy vọng. Phải đến lúc mà trải qua tất cả những gì tồi tệ nhất, mình mới có thể hít thở một cách thư thái hơn, chậm rãi hơn. Và mình biết là mình phải tận hưởng cuộc sống của mình một lần nữa. Và đó là khi mình và bố book một chuyến bay đến Đà Lạt. Lần đầu tiên mà sau rất là lâu ấy, mình cảm thấy bầu trời nó thực sự đang rộng mở cho mình, bầu không khí trong lành. Và mình nhận ra cái tần số năng lượng của mình nó rung lên rất là cao khi mà mình ngắt những cái bông hoa đầy sắc màu của Đà Lạt mà mình ép vào cái cuốn sổ bullet journal của mình. Lần đầu tiên mà sau rất là lâu mình cảm thấy như là thế giới lại đang có màu sắc một lần nữa. Nó không chỉ là đen trắng nữa, mà nó thực sự là có màu. Và cái không khí ở đó là mình rất là nhung nhớ. Cho nên vì vậy, bạn chắc chắn phải đi đến đó một lần trong đời. Mình nói thật đấy, hãy đến Đà Lạt và nghiệm chứng cho những gì mà mình nói. Và bài học thứ 3 đó chính là hãy tiếp tục với cuộc sống của mình. Đó là một câu nói rất ngắn thôi và nghe có phần sáo rỗng, nhưng mà sự thật là vậy. Chúng ta cần phải tiếp tục với cuộc sống của mình. Điều này không có nghĩa là chối bỏ sự tồn tại của những tổn thương ở trong quá khứ, bởi vì chúng thực sự đã xảy ra và bạn hoàn toàn có quyền để lên tiếng rằng bạn đã bị vụn vỡ bởi chúng. Nhưng mà sự thật là chính những đau thương đó đã là một bước thúc đẩy để bạn tự mình phát triển lên thành con người thông thái như bây giờ, thành một phiên bản cao hơn so với bạn ban đầu. Thì tiếp tục với cuộc sống của mình, nghe đến đó thôi, nghe có vẻ là khó hiểu. Bằng cách nào bây giờ mà mình có thể tiếp tục cuộc sống của mình, đúng không? Bạn có nghe thấy những cái giọng nói đó ở trong thâm tâm của mình không? Đó là cái giọng nói đang vùng vẫy kéo bạn ra khỏi hố đen. Vậy thì đây chính xác là lúc mà chúng ta bắt đầu giai đoạn thứ 3 của hành trình chữa lành đó. Tiếp tục với cuộc sống của mình. Đối với mình, điều đó có nghĩa là bắt đầu lượm nhặt lại những mảnh vỡ của cuộc đời mình và ghép chúng lại với nhau. Thì trước khi thi đại học, trong cái giai đoạn căng thẳng nhất, gia đình mình thấy rất là rõ rằng mình chơi nhiều hơn cả học. Trông mình thật sự rất là lười luôn ý. Kiểu lúc nào mà mình ở nhà
Nghĩa là mình ở nhà anh chị họ của mình thì đa phần là mình toàn nằm ở trên ghế xong rồi mình cầm điện thoại thôi, nhưng mà mình thực sự căng thẳng ấy. Kiểu mình lướt Facebook mà rất là căng thẳng. Bạn biết cái trải nghiệm đấy rồi đúng không? Thì dĩ nhiên điều mà mình thấy khó có thể chia sẻ lúc đó chính là căn bệnh lo âu và stress khiến mình không thể nào mà học nổi khi ở nhà được. Và đó là lý do mình thường đến cái quán cà phê gọi là Twitter Beans Coffee để mình ngồi học một mình. Không phải là PR đâu, nhưng mà gu âm nhạc và không gian của quán cà phê này rất là hay và đa dạng. Nhưng mà tựu chung thì những cái bài nhạc mà họ bật nghe nó na ná cái vibe của cái playlist của mình, cho nên mình rất là bị nghiền. Mà bánh ở đây lại còn ngon nữa. Và mình đã nhặt lại cái viên gạch đầu tiên từ đó. Tuần nào mình cũng ra đấy ngồi học, bởi vì mình biết là nếu không học thì đời mình chỉ có xuống lỗ thôi. Cho nên là mình chưa hỏi ai trong nhà mình bao giờ, nhưng mà mình đoán chắc là cũng có những người, có thể là anh chị họ hoặc có thể là bố mình cũng hơi bất ngờ, bởi vì tại sao một đứa lười như mình lại có thể đỗ nguyện vọng 1 được. Bởi vì đơn giản là toàn bộ thời gian mà mình học là khi mình ở một mình tại quán cà phê, không có ai thấy. Mà cũng chính bởi vì không có ai thấy cho nên mình mới hoàn toàn thoải mái khi mà được làm chủ bản thân mình một lần nữa. Và đó chính là cách mà mình đã tiếp tục cái cuộc sống của mình, đặt mục tiêu nhỏ tí thôi và cuối cùng hoàn thành chúng. Đặc biệt một điều nữa, mình thực sự cần viết hoa lưu ý luôn ấy, bởi vì chúng thực sự là rất là quan trọng. Nhưng mà mình đã phải gọi là đúc rút mãi, mình ngộ mãi mới ra cái bài học này. Đó chính là kể cả khi bạn buồn bã, khi mà bạn suy sụp hay là rơi vào tuyệt vọng, thì hãy cố gắng làm những nhiệm vụ thường ngày của mình. Đó có thể là đứng dậy tắm rửa gội đầu, bởi vì bạn muốn làm nó từ hôm qua rồi đúng không? Thế thì hãy làm đi bởi vì bạn muốn. Hoặc đó cũng có thể là một chút bài tập toán. Hoặc nếu mà như mình thì là không phải một chút đâu mà là nhiều chút. Nhưng mà không sao, hãy làm nó kể cả khi khóc luôn. Bạn không hoàn thành nó cũng không sao, nhưng mà bạn phải làm. Bởi vì kể cả trong lúc nấc nghẹn, kể cả khi không nhìn thấy chữ vì nước mắt đang lưng tròng, đang che mờ chữ đi, thì bạn vẫn phải làm. Cái thứ mà quan trọng ở đây nó không phải là bài tập toán, mà cái điều quan trọng là bạn đang làm việc vì chính bản thân mình, bởi vì bạn lựa chọn làm chứ không phải vì ai khác. Đây là điều tối quan trọng đã giúp mình đặt viên gạch thứ 2 lên cái hành trình tiếp tục lại với cuộc sống. Bởi vì đơn giản là những điều đã xảy ra thì đã xảy ra rồi. Nếu chúng ta không thể giải quyết chúng thì điều tốt nhất chúng ta có thể làm cho bản thân mình đấy chính là buông bỏ chúng, để chúng có thể buông bỏ ta. Làm những điều mà bạn từng làm hàng ngày trước khi những chuyện tồi tệ đó xảy ra. Hãy làm những điều mà bạn từng làm, bắt đầu nhỏ và kiên trì, và rồi bạn sẽ thấy điều kỳ diệu. Và đó là 3 bài học lớn nhất, khái quát nhất mà mình rút ra được trong hành trình chiến đấu của mình. Mình vô cùng cảm kích thời gian bạn đã bỏ ra để nghe tâm sự dày mỏng này. Mình biết là chúng có thể chưa hoàn thiện, chỉn chu hay là có thể khác với trải nghiệm của các bạn. Nhưng mà bản thân mọi căn bệnh nó có những mức độ và những biến thể khác nhau. Đặc biệt là đối với sức khỏe tâm lý thì một căn bệnh lại càng có thể bắt nguồn từ nhiều nguyên căn khác nhau hơn nữa. Tuy vậy mình đã cố gắng tổng hợp tất cả các bài học xương máu của mình một cách khách quan nhất, dễ hiểu nhất. Mình hoàn toàn có thể làm một video khác để liệt kê từng bước mà mình đã thực hiện để thoát ra khỏi căn bệnh trầm cảm một cách khoa học nhất nếu mà các bạn muốn. Chỉ cần một bạn comment là các bạn muốn mình làm một cái video liệt kê từng bước thoát khỏi căn bệnh trầm cảm thì mình sẽ làm ngay. Vậy nhá, kết thúc video rồi. Mình chúc bạn có một ngày làm việc thư thái, lắng nghe năng lượng tích cực ở bên trong. Còn nếu bây giờ là buổi đêm và bây giờ bạn vẫn chưa đi ngủ thì mình mong ngay sau video này bạn sẽ tắt điện thoại đi và để nó xa thật là xa, sao cho lúc ngủ dậy phải chạy đến lấy. Chúc bạn có một đêm ngủ ngon và bình yên như một đứa trẻ. Thế thôi, đứa trẻ này cũng phải đi đây. Hẹn bạn vào video lần sau. Mình yêu bạn rất nhiều.